Em xin chào thầy ạ. Sau em xin trình bày về phần vẽ cái piston này. Thì cái piston này nó nằm ở trong cụm máy nén khí hai piston đầu trục. Đầu tiên em sẽ tạo cái tab nối. Sau đấy mình sẽ xem qua bản vẽ. Thì đây là bản vẽ 2D. Kích thước bao của nó là 40-25. Mình sẽ chọn mặt thốp. Vẽ một đường tròn, đường kính là 20, sau đó là extrude cho lên 25. Tiếp đến là mặt thốp là mặt dưới không? Mình chọn mặt dưới này, bắt đầu vẽ một đường tròn nữa. Cái đường này đường phét vào. Đường này để là 32,5, chỉ là 16,25. Đây là mình chút cắt thì mình sẽ để khoảng dư là 3,75, thì 25 trừ 3,75 21,25. Sau đấy là mình bắt đầu vẽ các cái rãnh của nó. Đấy, các cái rãnh có 3 cái rãnh tất cả. Chọn line. Này mình để là 1 2. Cái lệch là cái phải 2, nhưng mà nó sẽ bị lệch một số chỗ như sao đấy. Này là 2. Nối các đường vào với nhau. Mấy cái đoạn thừa này mình cần thì mình chim đi. Rồi, sau đó là mình sẽ tạo một cái đường center, đường tâm. Xong rồi bắt đầu extrude cắt, vivo cắt. Đấy. Rồi là bắt đầu mình sẽ vẽ đến cái phần trục này. Mặt con kính kéo lên trên này là 10. Cái đoạn này là 6,25. Mình chọn được cái 12,5. Thì cái này là sẽ mỗi bên sẽ đi ra khoảng 17,5. Đi chụp
chỉnh được, nhìn vào đây là tự căn chỉnh được. 7.5 mà cái đoạn cắt này là 12,5 thì lại vẽ như chúng ta sẽ vẽ như vừa nãy. Chọn mặt phẳng 10. Tuy đường kính này là 6,25. Xong rồi là chút cắt mỗi bên là 6,25. Đó, chúng ta được đường này. Xong rồi là ta sẽ có một cái đường đường tròn để đút cái chỗ chốt được vào. Tiếp tục là cái này, quên mất chọn mặt, kéo lên trên này là 10. Cái này là đường kính là 7,5 là 3,75. Xong rồi là cái chút cắt cho đi xuyên qua hết. Tiếp đến là mình sẽ vẽ hai cái mặt. Cái tác dụng của hai mặt này là để phay hai mặt này, tác dụng là để khoan nó tốt hơn. Chọn mặt là right, kéo lên trên 10, đi sâu vào khoảng 2,5. Cho này lên trên là 10, 555. Mỗi bên cái chiều dài là 10. Đó, xong rồi chọn cái cụm này, bắt đầu mirror qua cái đường này. Ok, chim mấy cái không cần thiết nữa. Rồi vẽ một đường quan tâm, màu đen tất cả. Mirror đường này là quan tâm. Rồi vào phần chút cắt, chọn hai mặt này. Kéo ngược trở lại cho nó đi ra hết. Rồi, thế là xong. Thì đây chính là cái piston. Nếu mà muốn chỉnh màu thì mình có thể vào phần này để các cái màu. Em chào thầy ạ. Sau em xin trình bày về phần mô phỏng chuyển động cũng như lắp ghép của cụm chi tiết này. Đây là cụm chi tiết máy nén khí high piston đồng trục. Đầu tiên ta sẽ tạo assembly mới. Tại đây ta sẽ lôi tất cả các chi tiết trong cụm này ra. Đầu tiên ta sẽ lôi bàn ra trước. Dưới là đến ống xi lanh. Tiếp theo là 4 cái vít. Đó. Ta sẽ xoay cái ống này sang này để nó sẽ bắt ít hơn.
đầu tiên. Phần thứ hai. Phần thứ ba. Và cuối cùng. Sau đó ta sẽ bắt cái phần đế vào bàn máy. Đó. Ta sẽ bắt 4 cái vít này vào vị trí các lỗ ở trên bàn này. Đó. Đã bắt được cái ống xi lanh này vào bàn máy rồi thì ta sẽ chuyển sang đến các phần trục. Thì ở tại phần này thì trong phần thiết kế thì trong video thì họ làm cái trục mài đồng trục, nhưng mà nếu mà làm đồng trục thì em sẽ không biết, thì em cũng không biết là họ sẽ cho cái ổ đỡ vào làm gì kiểu gì, nên là em quyết định là tách cái trục này thành 3 phần, như thế nó sẽ lắp được cái ổ đỡ này vào. Đây là 4 ổ đỡ. Thì đầu tiên là em sẽ ghép 3 cái trục vào với nhau. Đầu tiên ta sẽ cố định một cái trước, rồi đến cái này thì ta sẽ cho nó ghép vào một mặt. Đó. Rồi ta sẽ cho nó xoay thử. Xoay cho nó thẳng hàng, nhưng mà ở hướng dưới thì đây ta sẽ mết cái mặt này, nó sẽ viết vào mặt này. Đó. Cuối cùng là mặt này sẽ mết vào mặt này. Ta đã viết được xong cụm đầu tiên, nó ra thẳng hàng. Sang đến cụm này thì ta sẽ phải xoay nó sang bên kia. Làm tương tự. Mặt này sẽ mết lên mặt này. Đó. Mặt này sẽ mết mặt này. Đó. Vậy ta đã mết xong cái cụm trục thủy vào. Giờ ta sẽ mết đến các ổ lăn và bàn máy. Đầu tiên là mặt này, mết vào đây. Đó, bước đầu tiên. Cái thứ hai. Cái thứ ba. Cái cuối cùng. Sau đó ta sẽ mết cái trục này vào cái ổ lăng. Ta phải gỡ cho này, gỡ pick này đã để nó không cố định nữa. Rồi ta sẽ mết. Ta sẽ cho một mặt chạm bất kỳ cũng được. Bởi vì cái này đều nằm trong phần tính hết rồi, đều nằm trong phần kết rồi. Đấy. Đó. Tiếp đến là ta sẽ lô lốt cái. Giờ ta sẽ sang phần tay biên.
Đầu tiên thân tay biên, đầu tay biên và bu lông đai ốc, hai cái luôn. Nó sẽ cho bu lông lên trước. Hai, tương tự với cái này. Một, hai. Rồi nó sẽ cho phần đai ốc lên vào đây. Phần bu lông đây là mặt này là xong. Phần này mới đây. Ta hoàn thành được cái tay biên đầu tiên. Thì để tạo được khoảng cách như này thì ta phải có được phần bu lông đai ốc này rồi. Mà để tạo được bu lông đai ốc này thì đầu tiên là em sẽ tạo một cái mới. Ở trong đấy thì ta sẽ có được cái bu lông và đai ốc. Ta sẽ thử làm lại cái vừa nãy, thân tay biên, đầu tay biên. Đầu tiên là ta sẽ cho cái bu lông này bắt vào đây. Một, cái thứ hai. Tiếp đến là đai ốc. Thì về bản chất là nó sẽ có cái khe hở. Đầu tiên ta cứ bắt cái bu lông vào mặt này trước. Và đai ốc ta sẽ bắt vào mặt này. Nhưng mà như thế thì nó vẫn sẽ có tạo được cái như thế nó không thể mết được thì nó sẽ tạo cái căn đệm. Với bề dày nó chỉ có 0,2 mm thôi. Nó sẽ mết vào mặt này. Và cái này sẽ mết vào mặt này. Rồi, bây giờ ta đã có được cái phần khe hở rồi thì ta xóa tất cả toàn bộ đi. Ta sẽ được cái cụm này. Thì em sẽ lưu nó ở định dạng là path thì nó sẽ được cái phần này. Đấy. Đấy. Bây giờ sẽ làm tiếp cái tay biên thứ hai. Cái này thì sẽ có hai cái. Ta xem tương tự. Hai. Một. Hai. Rồi. Giờ cái tay biên cuối cùng. 1, 2, 4 đá.
này không? Một, hai. Một, hai. Rồi. Ta sẽ bắt ba cái tay bên này vào cái trục, thì cái tay bên màu đỏ sẽ được bắt vào trục giữa. Cái tay bên màu xanh sẽ bắt vào hai trục còn lại. Giờ nó sẽ lùi cái piston ra, mình sẽ có hai piston, piston một, piston 2, pin. Đây sẽ hai chốt. Ta lần lượt cho hai chốt này bắt vào hai cái piston này. Một, hai. Như thế là ta sẽ cho một cái piston này bắt vào trong một cái tay biên. Hai. Ta sẽ cho nó quay như này, ta sẽ quay ngược lại đoạn này. Đó, cho nó quay hướng này đi vào trong. Đó. Cái này sẽ ở bên trong. Rồi ta sẽ cho cái phần piston này bắt vào trong cái ống xi lanh. Bước này hơi lỗi. Ta nên bắt cái piston ở trước. Ta nên bắt hai piston ở trước. Nó sẽ làm lại từ đầu. Ta sẽ để ở đây là cho nó xoay theo cái chiều, Đấy. Cái đầu tiên
Trên này cũng tương tự. Tay lại quay ngược rồi. Mét. Đây ta mới cho cái cụm này được mét với cái chốt này. Vẫn đang ta sẽ cho cái này mét với cái chốt. Cái phần này sẽ mét vào cái phần này. Chúng ta đã mét được cái đầu tiên. Tiếp đến là cái thứ hai, thì cái này sẽ có thêm một cái thanh nữa, đó là cái thanh piston. Thanh này thì được cố định ở trên trên một cái ổ đưa hai này. Mét vào đây, mét ta xoay nó ra và mét nó vào, mét cái này vào phần chốt. Tương tự vậy ta sẽ này, đó, ta bắt đầu mét hai cái tay này vào đây, ta sẽ xoay. Xoay ra đây. Như vậy. Một, hai, cuối cùng là ta sẽ mét hai cái vít bắt vào hai này. Một, hai, đây là ta mét xong tất cả toàn bộ. Đây là cụm chi tiết máy đánh khí đồng trục hai piston. Bây giờ sẽ đến phần mô phỏng.
add in, chọn phần motion. Motion thì trước tiên là ta sẽ chọn động cơ, thì động cơ sẽ nằm ở đây. Row để là 70. Ta sẽ cho chạy thử. Rồi ta sẽ chuyển sang phần motion realist. Rồi thì đây là phần mô phỏng của em về cụm chi tiết này. Em xin kết thúc phần trình bày của mình ạ.